Người công dân ơi, đứng lên đắp đời sông đuôi, đồng đồng cùng đi hy sinh tích gì thân do, vì tương lai quốc dân cùng sống và khói tên, làm sao cho núi sông từ nay luôn vững bền, dù cho thay phơi trần gương sao, thủ nước lấy bao đào đêm bao, nổi dông đốt tiên phải cần danh huy, người công dân luôn vững bền tâm trí, hùng tráng quyết chiến đấu làm cho khắp nơi vang tiếng người Việt Nam cho đến muôn đời. Công dân ơi, mau làm cho cõi bờ thoáng cơn tàn phá vẻ vang, nổi dậy sóng dậy nghìn năm dòng sông lạc hồng.